Vụ án thi thể ướp muối trong thùng sắt. Ngày 14 tháng 2 năm 1999, đúng ngày lễ tình nhân, cảnh sát phá cửa căn hộ tầng 29 ở khu Đại Hưng, Đồn Môn, Hồng Kông. Cảnh sát phát hiện một thùng sắt sát tường chứa thi thể của Trương Văn Vĩ, 22 tuổi, chủ căn hộ, được phủ kín bằng muối. Thi thể thiếu tay trái và chân trái. 3 dấu vết cùng chỉ về một hướng: muối dùng để che mùi, thùng sắt không bị cạy từ bên ngoài, và một phần thi thể đã bị mang đi. Đây không phải là một cuộc đột nhập. Người sống cùng Vĩ là Dịch Bảo Văn, 19 tuổi, mất tích cùng con gái chung của họ. Cảnh sát tuyên bố cô là nghi phạm số 1 ngay trong ngày. Lời kể của Lưu Chí Thành, bạn thân của Vĩ, dựng lại 4 ngày định mệnh trước đó. Đêm ngày 10 tháng 2, anh nghe tiếng đừng đánh vọng từ trong nhà. Không có ai mở cửa. Sau đó, trong 4 ngày liên tiếp, anh đã 7 lần quay lại ngôi nhà. Anh luôn bị Dịch Bảo Văn chặn lại với một lý do nào đó, và tiếng nhạc bên trong nhà luôn to hơn mỗi khi anh tiến lại gần. Tại các trạm rác gần đó, cảnh sát tìm thấy tay và phần chân bị thiếu, gói riêng trong túi ni lông siêu thị. Cách gói cho thấy hành động này có tính toán, kéo dài trong nhiều ngày. Khám nghiệm xác định nguyên nhân tử vong là nhiều vết đâm. Đêm ngày 17 tháng 2, Văn gọi điện thoại cho một bạn trai cũ của cô, thú nhận đã giết Vĩ. Người này báo cảnh sát và cô không xuất hiện ở cuộc hẹn được sắp đặt sau đó. 6 giờ sáng ngày 22 tháng 2, sau 12 ngày đổi chỗ ở, Văn đã bị bắt tại phố Thượng Hải, khu Vượng Giác. Khi được hỏi vì sao phân xác nạn nhân, cô đáp: lý do? Không có lý do gì đặc biệt. Cô khai cô thực hiện bắt đầu từ ngày 12 tháng 2, lúc làm, lúc nghỉ. Tại phiên tòa 1 năm sau, Văn kể, cô gặp Vĩ năm 1994, sau đó bị cưỡng ép, rồi mang thai cuối năm đó, sinh con năm 1995 khi còn là học sinh, sống 2 cuộc đời song song khi mối quan hệ này ngày càng trở nên bạo lực. Đêm ngày 10 tháng 2 năm 1999, Vĩ phát hiện cô đi chơi với người khác. Cuộc chất vấn biến thành hành hung. Cô khai mình chỉ tự vệ. Thẩm phán cho rằng nguyên nhân chính gây ra cái chết là việc không tìm trợ giúp y tế cho Vĩ sau đó, không phải là do vết thương ban đầu. Bồi thẩm đoàn tuyên trắng án tội giết người, nhưng kết tội ngộ sát và ngăn cản chôn cất hợp pháp, tổng án 10 năm tù. Văn ra tù năm 2009, từ chối nhận lại con gái. Cô bé lớn lên tại trại trẻ mồ côi, bỏ học, dần sa vào ma túy. Năm 2014, ở tuổi 19, cô bị bắt gần con phố nơi mẹ cô từng bị bắt 15 năm trước. Trong thư cô gửi tòa có viết: trước đây mẹ tôi từng làm điều sai, giờ tới lượt tôi. 2 bản án, cách nhau 15 năm, cùng bắt đầu từ một cánh cửa khóa trái ở tầng 29. Cảm ơn các bạn đã nghe tập tóm tắt tuần này. Các bạn có thể nghe tập chi tiết hơn ở kênh Thế Giới Ngàn Lớp.